ชาพี่น้องเริ่มนี่หนังบั่นมอนสาน้ำตีเย็ดลายห้วยเหลี่ยมพี่น้องเอ้ยลายห้วยเหลี่ยมมาตั้งย้ายตรงจะขึ้นมาเย็ดลายห้วยเหลี่ยมใต้บ้านจุ้งค่อยพี่น้องเอ้ยเอาขนาดตอนแรกแต่ที่อินบันหงีบันหัวตอดก้อนตอดเต็กลาบายอินบัดวีดเห็นพี่น้องกัดเป็ดเห็นความใจในกันตอนแรกเราจะมีอินกระเสริญเฮือนเจืองน้ำมอนเฮือนเจืองบ้านค่อยได้บ้านมอนสาน้ำตีแล้วเป็นน้องนะมือ12 กำเบือนนาแป๊ดก็เนาะบนแป๊ดก็กันตอนแรกที่มีหลายวิดีโอนะพี่น้องเลยตอดก้อนบ้องเลยที่อินหิไปตั้งเลยเหอะลอยเหอะตื้อมู่บ่าวเหี่ยมพี่น้องเอ้ยทางตั้งนะบางทีไอ้สอหมดไอ้ตื้อมู่บ่าวเหี่ยมบ่าวไปตั้งล่าเลยเหมือนหมูบ่าวเหี่ยมตัดก้อนบ้องตัดก้อนบ้องจะต่อถีพี่น้องเอ้ยตัดได้เฮือนบันหัวบ้านพี่น้องเอ้ยกันตอนได้นะที่มีหลายวิเศษว่าพี่น้องบ้านสาตดจึกสาน้ำตีจึกไก่หัวเรียงกันจะตัดก้อนบ้องจะต่อถีในเช้าที่ต่อจะพี่น้องตอนได้นะจะตายเฮือนบันหัวบ้านที่ปัญหาบ้านมอนนะพี่น้องที่ตัวจึกอินมวนตายปัญหากันตอนแรกนะพี่น้องนะบ้านลอยหมูบ่าวเหี่ยมแน่เจ้าพี่น้องนะไม่แน่เมื่อเฮ็ดลายห้อยเหลี่ยมให้พี่น้องกันตอนแรกนะจะมีลายห้อยเหลี่ยมใต้บ้านมอนสาน้ำตีกินตอดก้อนบ้องให้พี่น้องตอดเต็กลาบายกินปัดเป็ดกันตอนแรกนะมันนี่มือสั่งอินมวนตอนร้อนนะมึงให้ทั้งจีนไปเลยกันตอนแรกนะกันโอ้โหเก่งอังกฤษเก่งจังข่อยนะพี่น้องนะเก่งข่อยท้ายตามการตุดชื่อการลายห้อยเหลี่ยมนะพี่น้องนะกันตอนเอ็มห้อยห้อยsao ấy thao khát quá bạn nên vào vì ăn không có ăn cái đâu cái nào thế chỉ leo vai cậu mới được quá đúng quá mình đi nè đó tết la bài mới quá cần răng in đây món non có đi luôn ơi nà phải hàng má mà đi phải đó trước này hơi liềm nó cái nông nữa hơi cá xá
chức tại gần văn hóa bản món nó bên ông xã Nam Tỳ. Ôi chào em nữa à khăn nó nông đó khá bái cái nó bên đây nè Thế lại hôi liềm tai bản món xã Nam Tỳ nữa cái nông nữa. Đường xàm ít sao hay hình đấy nọ nhân viên thôi nhân viên thôi hình đi khăn đó là nữa màn báo em á máy không đi đâu nè nguồn tổ chức tại bản món xã Nam Tỳ phía nam đi được hơn văn hóa bản đi là nhân viên chăm sóc khách hàng ngắm mà cái là má mình và tay háo là nọ đơn giản cho các tay háo là tay háo là em phải lấy văn giản để tổ chức lại đôi điểm của nó đi xào xe này xào xe đi nào đây cái xe kỳ bái đây mới đi sao bên nông nó mới nè đằng bản món xã Nam Tỳ tổ chức lại hơi điểm chào đón là mùng 2 tháng 9 đó bên nông đó còn toàn lẽ đăng ký kênh ủng hộ khỏe nữa bên nông đó ca mẹ cá xã rồi xã Nam Tỳ đó cũng mất tổ chức in muôn tại bản món xã Nam Tỳ chỉ là top tết là bài mưa hoa xưa nó là in thử cần con bên nông cái mini đó rồi chứ tranh dài nhất nhì gần nữa bên nông nữa còn lẽ mình shoot video là hơi điểm chuẩn bị lại thôi bên nông ơi hai cán bộ nhà nhân viên chăm sóc khách hàng đi ra nước bên nào đấy đâu có làm ăn là tới bàn trở lại chỉ tọt con bông thì nó bên nào tọt con bông phải khẳng tang bơm ít sờn bên nào này cái lừa anh hệ gần em cái tay sói má mấy cái lừa sao chứ in
lên thì in có trôm hơn cho má quá thế có sợ in hay in quá thế ba cháu chi thì đại thôi thì để tặng cho mưa đến cái mấy lấy cái ừ, lỗ đó ừ. thế rồi Như là hơi điểm tay bàn món sáng tí nó cái nào đi là xàm bàn là má sát nhợpกันxin là cái là đoàn kếtกันđây là ý xào xe bên này đây là tổ trưởng phần lứ xong khỏi nó bên nông nè đây tổ trưởng phần lứ Sớm này em mau sổ nó mang sang cũng sang chưa cán bộ là nó in đã nghe nghe hài bắt tay đó nọ quậy hả vẫn là lẩy nói đấy chứ kín bên này là mưa lại thôi điểm nó bên ông đây là món sáng thì tầm đây à
คน